bên cạnh mấy ông bố hồn nhiên vô tư không nhắc đến thì có mấy ông bố thích quản lý con cái khổ lắm nha anh em đời lên hương khi bố ngưng làm thám tử dò dẫm đời tư con cái đời cua cua máy đời cái cái đào bớt quản lý đời tư con cái để bản thân nhẹ nhõm vui vẻ sống đi các bố